Xin chào tất cả các bạn. Cái câu hỏi cái video này trả lời câu hỏi cho các bạn về cái việc liên quan chuyện báo trống. Cái này cũng đã nói rồi nhưng mà chắc các bạn không tìm thấy video đó. Lần này hỏi là có bạn hỏi là trong một bài nhạc được phép báo trống bao nhiêu lần? Được phép báo trống bao nhiêu lần? Đó là ý thứ nhất. Ý thứ hai là báo trống ở đâu? Nghe như thế nào mới biết báo trống? Đến chỗ nào báo trống đó? Có nghĩa là báo trống ở đâu? Trong một ca khúc, ngay thời điểm nào để xuất phát được câu báo trống? Đấy. Thì muốn nói cho các bạn là trong cái ca khúc đó, bây giờ các bạn nghe thử đi, nghe thử một đoạn đi ha. Coi các bạn đếm coi báo trống được bao nhiêu lần. Tà đan tam pam pam pa pa pam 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 pam. Ngày đó ta lầm lỡ. Đấy, thí dụ cái bài để nhớ một thời ta thấy tà da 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 tan tan ba ta da tan ta da tan tam pam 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 tan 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 tan. Ngày đó ta lầm lỡ bỏ bằng nhau hững hờ tà da da. Đấy, các bạn thấy hai lần báo trống khác nhau. Bây giờ một lần là không báo trống. Tà đan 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 đa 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 tà đa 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 tam bam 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 ta đan đan ta. Ngày đó ta lầm lỡ bỏ bằng nhau hững hờ. Các bạn thấy ba lần đều khác nhau nha. Một lần báo trống chỉ một tôm, lần thứ hai báo cả ô nhịp, lần thứ ba là không báo trống. Thế bây giờ là ví dụ đoạn đó thì báo trống bao nhiêu lần trong một ca khúc? Cái này không quy định, trong âm nhạc không quy định. Báo trống bao nhiêu lần đó là cái chuyện của nhạc công trống. Anh thích bao nhiêu lần kệ anh đi, không cần thiết. Ở đây không quy định, trong ngành âm nhạc không quy định chuyện này báo trống là bao nhiêu lần, không quy định. Thế chúng ta mới nghiên cứu là nên như thế nào mới là phù hợp. Chúng ta đang tìm cái tính phù hợp của nó. Rồi, về nguyên tắc là không có. Bạn muốn báo bao nhiêu lần, tùy thích đi. Rồi, vấn đề báo như thế nào, báo trống như thế nào là tùy các bạn đi. Tùy các bạn. Nãy giờ có 3 cái cách báo trống, 2 cách báo trống và 1 lần không báo trống ngay đoạn đó. Thì như vậy là cái nào hay, cái nào mới là dở? Cái hay và cái dở là do khán giả cảm nhận. Có người thích, có người là không thích. Bởi vì nó không có cái mốc chuẩn nào như thế nào là hay, không có cái chuyện đó. Như thế nào là tùy cái người chơi đó. Thế thì báo trống nói các bạn thêm là cái tính phù hợp. Thí dụ như hồi nãy ví dụ cho các bạn biết. Ví dụ về thăm thành phố náo nương mùa xuân ba lô trên lưng đợi sợt nhanh lan rừng. Có người chiến sĩ áo vương bùi đường xa. Đấy, bạn thấy rõ ràng báo chỉ có một nốt một, nó nhẹ nhàng như là không báo vậy đó. Ê, thăm thành phố náo nương mùa xuân ba lô trên lưng bận chờ nhanh lan rừng. Có người chiến áo vương bùi đường xa đi giữa dòng người qua phố phường đông vui. Đã nở cánh hoa trắng xinh thì cũng được, nó đâu có sai, nó không có sai. Nhưng mà ở đây muốn nói các bạn là cái tính phù hợp. Biết rằng là ngay chỗ nói câu và nói đoạn, nhưng mà nó còn ở ngay cái điểm phiên khúc nhẹ nhàng. Những cái chỗ người ta hát nhẹ nhàng thì nói đoạn với nhau thì đừng ồn ào. Khi nào hết phiên khúc qua đoạn điệp khúc chúng ta mới mạnh mẽ lên và cao trào lên cùng với dàn nhạc. Là cái ý, những cái nội dung của các tác giả người ta muốn nói là nằm ngay cái điệp khúc đó. Lúc đó chúng ta mới báo dài và chúng ta đập mạnh lên hay cái gì đó thì tùy thích.
Còn những câu nói đoạn, nói qua đoạn vẫn còn ở cái phiên khúc thì chúng ta nên nhẹ nhàng báo ngắn, hoặc có thể là không báo, hoặc có thể là báo một nốt. Về thăm thành phố náo nức mùa xuân, ba lô trên lưng, đơn sơ nhanh làng rừng. Có người chiến sĩ áo vương bùi đường xa. Người ta đang hát nhẹ nhàng như thế, nó còn phiên khúc thì đừng nên đập mạnh và đừng nên ồn ào, bởi vì giai điệu mới là chính, chúng ta chưa phải là chính. Khi nào ngắt hết một đoạn bắt đầu vào điệp khúc, các bạn đập mạnh lên. Nên đừng ngỡ ngàng những cánh hoa trắng xinh lung linh trong ánh mắt, như hoa chưa gần nở trên đôi môi của em. Đang dừng chân bên bờ trước. Đấy, lúc đó chúng ta mới đập mạnh mẽ lên. Nhớ lúc chiên đâu là đã qua điệp khúc, lúc đó chúng ta thoải mái. Thì lúc đó chúng ta có thể là báo dài, kịch tính lên chút xíu để chuyển qua một cái đoạn mới, là như vậy. Thì cái đó là cái kinh nghiệm thôi, chứ trong cái nhà trường không có nhà trường nào dạy ba cái chuyện này ha. Tùy thích, tùy cái ý thức của người chơi, cái cảm nhận của cái người chơi, người ta xử lý. Có nhiều bạn nói rằng là em nghe thì em nghe được, nhưng đến đoạn đó em lại báo trống không được. Em báo trống không được, nghe thì biết đó nhưng mà báo trống không được. Vấn đề là các bạn không có tập luyện gì, không cần phải tập luyện gì. Nó chỉ có một yêu cầu nhỏ nhất. Khi nào bạn đánh một cái điệu trống đó nhuần nhuyễn rồi, tay chân thuần thục rồi, nhuần nhuyễn rồi, lúc đó đó bạn mới rảnh, bạn mới nghe được và bạn xử lý được hết trơn à. Lúc bởi vì là cái thời điểm này là các bạn đánh điệu trống nó chưa có ổn, bạn lo nhịp nhàng của cái cách đánh của bạn và ráp cùng với nhạc để cho nó ăn khớp với nhịp nhàng theo cái nhịp điệu, chứ bạn cũng chưa có rảnh để mà nghe được, để mà xử lý. Cũng giống như là mình nói với các bạn là bạn đang lái chiếc ô tô mà bạn thấy người ta sao lái chiếc ô tô mà vừa lái ô tô mà vừa lái và vừa nghe, có thể là nghe điện thoại, nghe phone đó, lái một tay vẫn được bình thường. Còn bạn đang tập lái, bạn đang tập lái ở trong sân của nhà trường, bạn chưa ra chạy đường trường, các bạn chưa có kinh nghiệm để mà chạy, thành ra là các bạn lo lái không à, lo lái đường trường. Các bạn không có thể buông tay lái ra để mà tìm cái điện thoại để gọi cho ai để nghe phone, lái một tay bằng nghe một tay. Thì giống như vậy đó, giống như ở trong ngành âm nhạc các bạn chơi trống, một cái điệu trống các bạn chơi chưa ổn rồi thì bạn không thể nào mà xử lý những cái câu báo trống mà cho nó đẹp và cho nó hay. Có thể bạn nghe bạn biết nhưng bạn chuẩn bị đánh thì nó đã trôi qua rồi. Hoặc có thể như bạn ghìm lại ngay chỗ đó nữa, chủ động để mà báo trống, thì đoạn đó nó chưa tới sớm. Là như thế thôi chứ không có gì. Còn cái chuyện mà cái set nhạc thì các bạn đánh theo như đó, thì đến cái điểm đó bạn báo trống thì các bạn đã nghe quá nhiều lần và tập dượt quá nhiều lần, đã quen và thành thói quen và đã nhớ luôn rồi. Ở đây phản xạ là yêu cầu bạn nghe một bài nhạc mới hoàn toàn. Bạn là một nhạc công đệm hát cho một người hát một cái bài rất mới hoàn toàn, thì cái đó mới là cái xử lý và phản xạ đó. Chứ còn cái set nhạc thì đã quen rồi, bạn tập quá nhiều lần rồi, bạn biết đến từng câu chữ luôn, bạn thuộc luôn cả cái lời hát luôn, thuộc luôn bài luôn rồi, còn gì nữa. Thì còn gì nữa đâu là gọi là phản xạ. Đấy, bạn không cần phải tập nhiều đâu. Bạn nghe và bạn chơi, bạn đệm, khi nào mà lưu lót được rồi á, thì lúc đó bạn xử lý một bài nhạc rất là tốt và rất ổn và rất có hồn. Thôi được rồi, chào các bạn.